Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào các bạn hữu duyên. Giữa cuộc đời này, sinh tử là lẽ tự nhiên, là quy luật không thể tránh khỏi. Có sinh rồi sẽ có tử, có gặp gỡ rồi sẽ có chia ly, có khởi đầu rồi sẽ có kết thúc. Và khi một người ra đi, câu hỏi thường đặt ra là tro cốt có nên rải xuống sông hay không? Với một số người, rải tro cốt xuống sông là cách trả lại thân xác cho thiên nhiên, để linh hồn người đã khuất được tự do, không còn bị ràng buộc, để họ được trở về với cát bụi, trở về với vòng tuần hoàn của vũ trụ. Rải tro cốt gửi thân vào sóng nước, như lá rụng về cội, như mây bay, để linh hồn phiêu bồng giữa đất trời, để kiếp này nhẹ nhàng như gió thoảng. Có người chọn rải tro cốt xuống sông vì họ muốn người thân yêu của mình mãi mãi hòa vào dòng chảy của cuộc đời, không còn vướng bận, không còn bị trói buộc bởi những ràng buộc vật chất. Họ tin rằng dòng sông sẽ mang đi mọi khổ đau, mọi vướng mắc, và sẽ trả lại sự thanh thản cho người đã khuất. Theo Phật giáo, thân xác chỉ là tạm bợ, là chiếc áo ta mặc trong kiếp này, còn linh hồn mới là chân thật, mới là bản chất vĩnh hằng. Khi ta chết đi, thân xác trở về với cát bụi, còn linh hồn tiếp tục hành trình của mình theo nghiệp lực. Vậy, việc trải tro cốt xuống sông có phù hợp với tinh thần Phật giáo không? Phật giáo không cấm việc trải tro cốt xuống sông, nhưng khuyến khích làm sao để hành động này mang lại sự bình an cho người đã khuất và cả người còn sống. Điều quan trọng không phải là rải tro cốt ở đâu, mà là cách chúng ta tiễn đưa, cách chúng ta hồi hướng công đức, cách chúng ta tưởng nhớ và tri ân người đã khuất, và cũng phụ thuộc vào di nguyện của người đã khuất như thế nào. Phật giáo khuyên chúng ta không nên chấp vào hình tướng, không nên bám víu vào tro cốt, mà hãy hướng tâm về sự giải thoát, về sự thanh tịnh của tâm hồn. Khi rải tro cốt xuống sông, xuống biển, ta đang thực hành buông xả, đang trả thân xác về với tự nhiên, đang chấp nhận sự vô thường, đang thấu hiểu rằng mọi thứ đều là hư ảo. Phật giáo chú trọng vào sự hồi hướng công đức, vào lòng thành kính, vào tâm nguyện giải thoát, hơn là hình thức chôn cất hay rải tro. Quan trọng là lòng ta có biết ơn, có thanh tịnh hay không. Tro cốt chỉ là cát bụi, là vỏ bọc tạm thời giữa biển đời. Linh hồn là ánh trăng thanh tịnh, vẫn sáng ngời giữa vô biên. Để việc rải tro cốt trở thành một hành động mang ý nghĩa sâu sắc, ta cần lưu ý như sau. Chọn nơi sạch sẽ và thanh tịnh, tránh rải tro cốt ở những nơi ô nhiễm, bẩn thỉu, ồn ào, vì điều này không chỉ ảnh hưởng đến tâm linh mà còn là sự bất kính đối với người đã khuất. Hồi hướng công đức. Trước khi rải tro cốt, hãy tụng kinh niệm Phật, hồi hướng công đức cho người đã khuất, cầu mong họ được siêu thoát, được về cõi an lành. Đây là cách tạo phước lớn nhất, là món quà quý giá nhất mà ta có thể dành tặng cho người đã khuất. Hãy làm mọi việc bằng tâm thành kính, bằng lòng biết ơn và sự trân trọng, để người ra đi được an yên và thanh thản. Đừng khóc lóc, đừng tiếc thương, đừng níu kéo, để người ra đi được an tâm, không còn vướng bận, không còn bị lôi kéo bởi tình cảm trần gian. Hãy nhớ rằng linh hồn sẽ cảm nhận được mọi suy nghĩ, mọi cảm xúc của ta, nên hãy tiễn đưa họ bằng tất cả tấm lòng, bằng sự bình an trong tâm, bằng sự buông bỏ trọn vẹn. Hiểu rằng thân xác chỉ là tạm bợ, đừng bám chấp vào hình tướng bên ngoài, mà hãy hướng tâm về sự giải thoát, về sự thanh tịnh của tâm hồn. Đừng quên rằng tro cốt chỉ là cát bụi, nhưng tình yêu thương, sự tri ân, lòng thành kính mới là ánh sáng vĩnh cửu, là ngọn đèn soi đường cho linh hồn vượt qua bóng tối vô minh. Rải tro cốt đừng vướng bận, đừng khóc than, đừng bám víu cõi trần, để linh hồn nhẹ như làn gió, để kiếp này kiếp sau mãi mãi an nhiên. Không chỉ rải tro cốt, mà quan trọng hơn là sự hồi hướng công đức, là cách ta tiếp tục chăm sóc yêu thương người đã khuất như thế nào. Hãy thường xuyên niệm A Di Đà Phật, tụng kinh A Di Đà hoặc kinh Địa Tạng, để hồi hướng công đức cho người đã khuất, giúp họ tiêu trừ nghiệp chướng, siêu thoát về cõi an lành. Bên cạnh đó, chúng ta còn nên phóng sanh, bố thí, cúng dường, giúp đỡ người nghèo,
là những việc làm tạo phước lớn, mang lại công đức vô lượng cho cả người sống và người đã khuất. Những việc làm thiện lành này sẽ trở thành ánh sáng soi đường, giúp cho người đã khuất thoát khỏi khổ đau, đạt đến cõi an lạc. Và hãy nhớ rằng, đừng khóc lóc, đừng tiếc thương, đừng níu kéo, để người ra đi được an tâm, không còn vướng bận, không còn bị lôi kéo bởi tình cảm trần gian. Sự thanh tịnh của tâm hồn người ở lại chính là món quà quý giá nhất dành cho người đã khuất. Mỗi lần niệm Phật lòng thanh thản, mỗi lần hồi hướng ánh sáng tỏa khắp nơi, để người đã khuất được an yên, để lòng ta nhẹ nhàng thanh thản. Kính thưa quý vị và các bạn, rải tro cốt xuống sông hay chôn cất dưới lòng đất hay đặt vào tháp đều chỉ là hình thức. Điều quan trọng là tâm ta có lòng thành kính, lòng ta có biết ơn và sự hồi hướng công đức, có chân thành hay không. Hãy tiễn đưa người thân yêu bằng tất cả tấm lòng thành, bằng sự bình an trong tâm, để người ra đi được an yên, để ta ở lại được nhẹ nhàng. Rải tro cốt tiễn người về nơi thanh tịnh, đừng khóc than, đừng vướng bận, đừng sầu, để thấy lòng thanh thản như sương khói, để thấy đời nhẹ nhàng như lá thu bay. Xin chân thành cảm ơn quý thính giả đã cùng tôi trải qua những giây phút lắng động, sâu lắng của bài giảng hôm nay. Nếu thấy bài giảng này mang lại chút bình yên, chút ánh sáng cho tâm hồn, xin hãy chia sẻ để những người khác cùng được lắng nghe, được an ủi và được vững tâm trên hành trình này. Xin chân thành cảm ơn quý Phật tử và các bạn. Nam Mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh cực lạc quốc. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi. A Di Đà Phật.